Nagmayabang ka na kumpleto sa lahat ang hardware store mo. Kinabukasan, pinuntahan ka na ng gobyerno. Tiningnan nila ang mga ordinaryong tornilyo na nakadisplay sa tindahan mo. At tiningnan din ang kakabenta mo lang na malatang at sanitary napkin. Unti-unti silang napaisip ng malalim. Akala mo na ituturing ka nilang manloloko. Ang pinuno nilang matandang eksperto ay nagsalita ng may seryosong mukha. Kasama, hindi kami bibili ng tornilyo. Gusto lang naming magtanong, mayroon ka bang aircraft carrier dito? Minana mo lang ang hardware store ng pamilya mo na malapit ng malugi. Gusto mo lang magpetex at maging isang boss na walang ginagawa, habang gumagawa ng mga short video para magpalipas oras. Pero bigla mong na-activate ang have everything system. Kahit ano pa ang gustuhin ng customer, palaging iisang salita lang ang sagot mo. Meron. Hindi ka kailanman tumatanggi sa sino mang lumalapit. Dahil sa salitang meron, sumikat ka sa buong internet. Habang dumarami ang mga taong pumupunta sa iyo, sunod-sunod ding dumating ang mga debunker. Sa mga oras na ito, mahaba na ang pila sa labas ng tindahan mo. Nagbubulungan ang mga tao sa isa't isa. Kitang-kita sa mga mukha nila ang pananabik. Pero mayroon ding itsurang nag-aabang ng eksena. Boss, sabi mo sa video mo, kahit anong totoong bagay na mas mababa sa 100 yuan ay pwedeng piliin. Kung wala ka, magbabayad ka ng 10 beses na danyos. Tuloy pa ba yun? Napangisi ka ng may katusuhan. Oo naman, tuloy pa rin. Pero linawin ko lang, kapag nailabas ko yan, kailangan ninyong lahat na bilhin yun sa presyong merkado. Hindi pwedeng tingin lang kayo, makakaapekto yan sa negosyo ko. Pagkasabi mo niyan, biglang nagtawanan ng malakas ang mga tao. Walang problema, huwag kang mag-alala boss, basta mayroon ka, siguradong bibilhin namin. Naku-curious lang kami kung hanggang saan talaga ang kaya mo. Lahat sila ay atet na. Puno ng kumpiyansa ang kanilang mga mukha. Bago sila dumating, nakaisip na sila sa group chat ng daan-daan at libo-libong kakatwa. Mga bagay na imposibleng mayroon ng isang normal na hardware store. Hindi kami naniniwala na kaya mong ibigay ang lahat. Sinulyapan mo ang mabilis na pag-scroll ng mga comments sa iyong phone. Kalmado kang ngumiti sa camera. Sige na, mga kaibigan, magsisimula na ngayon ang hardware store challenge. Unang challenger, ibigay mo na ang iyong hamon. Pagkasabi pa lang noon, isang binatang may slick back na buhok ang sabik na sumigaw. Boss, makinig ka. Ang bagay na sinasabi ko ay tiyak na totoo. At sikat na sikat pa. Ang tanong ko sa iyo, may AK ka ba? Pagkasabi nyon, agad na nabalot ng kakaibang katahimikan ang buong lugar. Natigilan ang mga taong nakapila. Nanigas din ang ngiti sa iyong mukha. Hinding-hindi mo inakala na ang unang challenger ay agad na naglabas ng alas. Bago ito, nakaisip ka na ng maraming paraan para pahirapan ka. Halimbawa, hilingin sa iyo na maglabas ng anti-gang laruan na ilang dekada nang hindi ginagawa. O isang espesyal na kagamitan mula sa isang hindi kilalang larangan. Kahit na ang mga absurdong hiling tulad ng inflatable na girlfriend. Pinaghandaan mo na sa isip mo kung paano ito haharapin. Ngunit hindi mo inaasahan ang isang ito. Nakita ng binatang may flat top na buhok ang itsura mong natigilan. Agad siyang nagyabang. Anong problema boss? Di ba sabi mo mayroon ka ng lahat? AK-47. Ang pinakasikat na baril sa buong mundo. Tiyak na totoo ito, hindi ko nilabag ang rules mo. Halos matawa ka sa inis dahil sa baluktot niyang pangangatwiran. Hindi, tol, ayos lang ba ang takbo ng isip mo? Pupunta ka sa hardware store para bumili niyan. Paano ko ito prepresyohan? Sige nga ipakita mo sa akin. Magkano ba ang presyo nito sa merkado? Ngayon, ang binatang flat top naman ang natigilan. Oo nga, sa loob ng Longbow. Paano magkakaroon ng market price ang ganitong bagay? Ang presyo ng bagay na ito, siguro kailangan mong itanong sa batas kriminal. Tignan mo siya, hindi makapagsalita. Diretso lang siyang nag-wave ng kamay. Walang pakundangang pinalayas ang customer. Sige na, huwag mong abalahin ang negosyo ko. Next, sandaling huminto ang mga comments sa livestream. At agad na umulan ng mga tawa sa screen. Haha, panimula pa lang, matindi na agad ang banat. Alam talaga nitong matapang na ito ang live effect. Boss, pinapatanong ka lang niya. Hindi yung tanong na may sentensyang 3 taon sa kulungan. Kahit meron man, maglalakas loob ka bang bilhin? Habang naghahanda kang salubungin ang susunod na customer, biglang lumitaw sa isip mo ang malamig na boses na iyon. Na-detect ang request ng customer. AK-47 automatic rifle. Talikha na ang produkto sa espesyal na safe sa warehouse. Gusto mo bang kunin ang item? Napatalon ka sa gulat. Nagmamadali kang sumagot sa iyong isip gamit ang buong lakas mo. Siraulo ka ba? Gusto mo ba akong mamatay ng maaga? Para diretso akong makulong at kumanta ng luha sa rehas. Bawiin mo agad. Bawiin mo na bilis. Binawi na ang produkto. Tila may bahid ng hinanakit ang boses ng system. Huminga ka ng malalim, pinakalma ang iyong kumakabog na puso, at sumigaw sa labas ng pinto, dahil sa aral mula sa unang customer. Ang pangalawang customer ay mas mukhang normal. Isa siyang binatang college student na nakasalamin na itim ang frame. Inayos niya ang kanyang salamin. Na may bahagyang tusong ngiti, nagtanong siya, Boss, may malatang ka ba rito? Sa tanong na iyon, muling nagtawanan ng lahat sa tindahan at sa livestream. Anong klaseng plot twist to? Mula sa AK hanggang sa malatang. Perfect score para sa imahinasyon na yan. Bumibili ng malatang sa isang hardware store. Tingnan natin ngayon kung paano ito haharapin ng may-ari. Imposible namang may nakatagong kusina sa likod. Pero sa gulat ng lahat, tiningnan mo lang ng bahagya ang lalaki.
At kalmadong sinabi ang klasikong salitang iyon. Muling tumahimik ang lahat. Ang ngiti sa mukha ng lalaki ay biglang nawala. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya. Tumalikod ka at pumasok sa bodega. Tinunod ang mga tagubilin ng system. Mula sa isang insulated box sa isang sulok. Kumuha ka ng isang malaki at magandang takeout box. Inilapag mo ng may kalabog ang takeout box sa counter. Nagkataon, in-order ko lang ito. Pang-almusal ko sana. Hindi ko pa nakakain. Deluxe meal. May dagdag na fat beef, 3 serving ng tripe, iba't ibang klase ng bola-bola at gulay. Market price na 100 yuan. Talagang natulala ang lalaki. Tinitingnan niya ang nasa harap niyang siksikan sa laman. At napakabangong malatang. Pakiramdam niya gumuho ang mundo niya. Meron nga talaga. Nanginginig ang kamay ng lalaki habang nagbabayad. Dala-dala ang mabigat na malatang. Hanggang sa makalabas siya ng pinto. Lumingon-lingon pa rin siya. Para subukang intindihin kung anong klaseng hardware store ba talaga ito. Nabenta ang deluxe version. Ang malatang, nakakuha ng 100 Dragon Country currency. Kita na 120 yuan. Napangiti ka sa isip mo. Hindi masama ang bentahang ito. Ang exchange price ng malatang na ito sa system store ay 5 business points lang. Tumingin ka sa lahat ng walang ekspresyon. Tusunod, dahil sa dalawang naunang halimbawa, ang mga sumunod ay naging mas maingat at mas tuso. Isang lalaking nakasuot ng mga sikat na brand. Isang lalaking may dilaw na buhok ang may mapang asar ng ngiti. Boss, yung mga nauna masyadong madali. Ang tanong ko, may napkin ba kayo? Nang marinig ang tanong na iyon, nagtawanan ang lahat. Mayroon ding mga umirap. Ang mga komento sa livestream ay lalong nagkagulo. Mas kakatwa pa ang hardware na nagbebenta ng napkin kaysa sa pagbili ng malatang. Magaling tong isang to. Para manalo kinalimutan na ang hiya. Siguradong wala nang may lalabas ang boss ngayon. Kung meron pa nito, kakainin ko ang cellphone ko dito mismo. Pero hindi ka man lang kumunat ng noo. Sinabi mo pa rin ang classic mong linya. Pagkasabi nyon, muli kang kalmadong tumalikod at pumasok sa likuran. Maya-maya lang ay buhat-buhat mo ang isang kahon na halos kalahati ng iyong taas. At lumabas ka. Sa loob ay maayos na nakasalansan ang iba't ibang brand at uri ng napkin. Pang-araw, panggabi, super long na panggabi. Mula cotton hanggang mesh, kompleto sa lahat, pang-araw. Kahit panty napkin meron. Itinuro mo ang punong-punong kahon. In-stock ko sana to para sa girlfriend ko. Dahil kailangan mo, sayo ko na lang muna ibebenta. Huminto ka sandali, tumingin ka sa natulala ng lalaking may dilaw na buhok. At sinabi ang presyong halos lumabas ang kaluluwa niya. Agad na namutla ang mukha ng lalaking may dilaw na buhok. Iyon pa naman ang pinag-isipan niyang alas. Okay lang sana kung meron ka. Pero bakit ang dami-dami naman? Isang buong malaking kahon pa. Ilang ba talaga ang girlfriend mo? Wala akong sinabing bibili ako ng isang kahon. Tiningnan mo siya ng walang ekspresyon. Tinanong mo lang naman kung meron ako. Wala ka namang sinabing kung ano o gaano karami. At sinabi ko na dati, kapag inilabas ko ito kailangan mong bilhin. Iyon ang patakaran, halos maiyak na si Yellow Hair. Tiningnan niya ang isang kaong puno ng sanitary napkins. At tiningnan ang mga taong nakapaligid na tumatawa. Sa huli ay napilitan siyang ilabas ang kanyang cellphone para mag-scan at magbayad. Dala-dala ang mabigat na kahon. Sa gitna ng malakas na tawanan ay paiyang tumakas siya sa lugar. Ang mga komento sa livestream ay tuluyan ng nagwala. Ang bilang ng mga manonood online ay sa loob lang ng 10 minuto. Biglang sumirit pataas. Si Yellow Hair na may dalang isang kahon ng sanitary napkin sa kalye ay socially dead na. Kawawa naman ang psychological trauma niya. Nagsisimula na akong maniwala na mayroon talagang lahat ang boss. Naghihinala ako ngayon, kung mayroon ba siyang nakatagong aircraft carrier sa kanyang bodega. Tingnan mo, pumasok na naman ang isang malaking kita. Napakaganda ng kanyang kalooban. Itinaas niya ang kanyang ulo. Tiningnan ng mahaba pa ring pila sa labas. Bahagyang ngumiti ang sulok ng kanyang bibig. Ang susunod matapos ang 3 sunod-sunod na di inaasahang panalo. Ang dating maingay na kapaligiran ay naging medyo kakaiba. Ang mga taong nakapila sa likuran. Ang ekspresyon sa kanilang mga mukha na sa simulay kampante ay unti-unting naging di makapaniwala. Nagsimula na nilang mapagtanto na itong mukhang ordinaryong batang boss sa kanilang harapan ay maaaring talagang may angking galing. Ang sumunod na lumapit ay isang lalaking nakasuot ng uniforme. Isang estudyanteng lalaki na may pagka-inosente pa sa mukha. Tumikim siya, mayabang na nagtanong sa boss. Ang mga naunang bagay ay material. Magtatanong ako ng isang bagay na konseptual. At tiyak na totoong umiiral. Mayroon ka ba ng college entrance exam ngayong taon? Nang lumabas ang tanong na iyon, napasinghap sa gulat ang lahat. Mas matindi pa ito kaysa sa paghingi ng AK. Ang AK ay pisikal na paninira. Kung talagang mayroon yan, maaari nitong yugyugin ang pundasyon ng bansa. Kumaibat ng bahagya ang gilid ng iyong mata. Alam mo kung ano ang tinatanong niya. Siguradong yung original na test paper na hindi pa nailalabas. Naririnig na tukoy ang pangangailangan ng customer. Nagawa na. Pambansang pinag-isang pagsusulit para sa pagpasok sa mga universidad. Pambansang Volume 1. Top secret na pangisi ka sa isip mo. Syempre alam mo, hindi mo pwedeng labagin ang batas na ito. Pero mas alam mo kung paano ito paikutan ng matalino. Tiningnan mo yung lalaking puno ng pag-asa ang mukha. Tumango ka, kalmado pa rin ang itsura mo. Bago pa man makapagpakita ng tuwa ang lalaki, agad mong idinagdag, mga nakaraang totoong exam sa kolehiyo. Meron ako dito mula pa noong taon na ibinalik ang college entrance exam. Siguradong authentic, may kasama pang detalyadong answer key.
Ano huwag mong sabihin gusto mo yung hindi pa nagagamit. Ay hindi tayo gumagawa ng ilegal. Makalipas ang ilang sandali, itinulak mo palabas mula sa bodega ang isang maliit na kariton na puno ng mga libro.
Ông, giao nhận nhiệm vụ đều bắt nguồn từ đây. Tôi theo bản đồ chỉ dẫn trong đại sảnh đi một mạch xuống tầng hầm thứ 9. Tôi đưa thẻ từ định danh của mình cho chị gái làm dịch vụ. Gương mặt xinh xắn của chị lộ rõ vẻ kinh ngạc, trẻ như vậy đã đến chứng nhận võ giả rồi sao? Sau khi xác nhận thông tin, chị gái mỉm cười nói, cậu đến cửa sổ số 36 để đo khí huyết nhé. Nếu vượt qua 200 thì họ sẽ đưa cho cậu một tờ giấy, cậu mang qua đây. Chị sẽ làm huy hiệu võ giả cho cậu, nếu không thành công thì cũng đừng nản lòng, dù sao cậu vẫn còn trẻ, cứ cố gắng hơn nữa. Nghe vậy, tôi liền đi đến đó để kiểm tra. 2 phút rưỡi sau, tôi cầm tờ giấy quay lại quầy. Khi nhìn thấy con số 218 trên tờ giấy, chị nhân viên kinh ngạc không thôi. Phải biết rằng, lần cuối cùng một võ giả trẻ tuổi như vậy xuất hiện trước kỳ thi võ thuật cũng đã là chuyện của hơn 10 năm trước rồi. Chị gái mỉm cười, đồng thời đưa ra một chiếc huy hiệu màu đồng cổ. Xin chúc mừng cậu đã trở thành võ giả. Đây là huy hiệu võ giả của cậu. Huy hiệu võ giả là biểu tượng cho thân phận của một võ giả. Ngoài ra, còn có các chức năng như liên lạc ngoài trời, bản đồ, thẻ ngân hàng, v.v. Xin anh hãy bảo quản cho cẩn thận. Võ giả mỗi tháng sẽ có 5.000 tệ tiền trợ cấp. Tiền trợ cấp tháng này tôi đã chuyển vào huy hiệu võ giả của anh rồi. Võ giả mới có thể đến võ kỹ sảnh để chọn miễn phí một quyển võ kỹ hoàng cấp hạ phẩm. Đến đan sảnh nhận 2 viên khí huyết đan, lúc đó chỉ cần quẹt huy hiệu là được. Nghe cô nhân viên giới thiệu xong tất cả mọi thứ, tôi liền đi về phía võ kỹ đại sảnh. Sau khi tôi rời đi, cô nhân viên lập tức gọi một cuộc điện thoại. Cô nhân viên, ông ơi, ông đến chỗ cháu nhanh lên. Có chuyện muốn nói với ông. Cùng lúc đó, tại văn phòng của lãnh đạo võ giả, một ông lão trông đầy tinh thần đang cầm điện thoại đi ra ngoài. Chẳng mấy chốc, ông lão đã đến quầy lễ tân, nhìn cô với vẻ mặt đầy cưng chiều. Ông lão, ông đến rồi đây, thì nói được chưa, có chuyện gì nào? Cô nhân viên nghe vậy liền đưa màn hình trong tay về phía ông lão. Thông tin trên màn hình khiến ông lão vô cùng kinh ngạc. Ông Lạc, võ giả 18 tuổi sao? Còn là người của học viện võ đạo số 3, học trò của lão Diêu nữa chứ? Cái lão đó hôm qua còn than với tôi là trong kỳ thi võ sắp tới, lại bị học viện võ đạo số 1 và số 2 đè bẹp dí, phiền não muốn chết. Vậy mà lại giấu một con át chủ bài ở đây đợi tôi. Trường của lão ta có võ giả rồi, tôi phải gọi nói chuyện cho ra lẽ với lão mới được. Ông lão cười lớn rồi quay về văn phòng, đồng thời rút điện thoại ra gọi. Ông lão Diêu ơi là lão Diêu, ông giấu kỹ quá đấy nhé. Bây giờ mau thành thật khai báo cho tôi, trường của ông có võ giả rồi, mà hôm qua ông còn than với chả thở cái nỗi gì. Làm tôi còn phải an ủi ông mãi. Lão Diêu bị những lời này làm cho hoang mang không hiểu gì. Lão Diêu, học sinh trường tôi trở thành võ giả á? Ông đang nói nhảm cái gì vậy? Lão quan này, nếu không có chuyện gì thì tôi cúp máy đây nhé. Sau khi nghe giọng điệu của bạn mình, ông lão cũng hiểu ra là đối phương không hề biết chuyện này. Ông liền nói tiếp, ông lão Diêu, tôi không đùa với ông đâu. Trường của ông thật sự có võ giả rồi đấy, mới 18 tuổi thôi, chắc là học sinh lớp 12. Hôm nay đến chỗ tôi để chứng nhận, trên đó đúng là có ghi học viện võ đạo đệ tam. Tin tức như bom hạt nhân này lập tức khiến Diêu Phúc chấn động. Sau một hồi vui mừng khôn xiết, Diêu Phúc cúp máy rồi bắt đầu rà soát lại học sinh của mình. Bởi vì liên minh võ giả có quy định, lão quan cũng không thể tiết lộ thông tin của võ giả. Diêu Phúc cũng chỉ đành kiểm tra từng người một, nhìn thông tin của học sinh trên máy tính. Hiện tại người cao nhất là Trung Tình ở lớp 9, giá trị khí huyết là 166. Cả khối 12 hơn 1.100 người đều không có ai là võ giả như lời lão quan nói. Hiểu rõ bạn cũ của mình, ông chỉ có thể không ngừng suy nghĩ xem đó là ai. Ở phía bên kia, tôi sau khi chứng nhận võ giả xong thì liền mở điện thoại, nhìn những cuộc trao đổi của các loại võ giả trên đó. Tôi cũng bắt đầu tính toán chuyện sắm trang bị để ra thành đi săn. Hiện tại, dù là trang bị bình thường cũng cần đến mấy trăm nghìn tiền vốn. Một kẻ nghèo rớt mồng tơi như tôi phải mau chóng ra khỏi thành săn giết hung thú mới có cơ hội. Tựa theo gợi ý trên diễn đàn, nơi thích hợp nhất để nâng cao thực lực hiện giờ là sảnh quyết đấu. Ở đây không chỉ cung cấp vũ khí, mà còn có phí ra sân rất cao, là một nơi tốt để rèn luyện võ kỹ và tăng thêm kinh nghiệm chiến đấu. Đương nhiên, sảnh võ giả sẽ phát trực tiếp trận đấu để kiếm thêm thu nhập. Tôi đến sảnh võ kỹ trước, chọn một bộ đao pháp hoàng cấp hạ phẩm, Tật Phong Trảm. Tiếp đó dùng đặc quyền tân thủ để đổi lấy võ kỹ. 2.500.000, vừa bước ra khỏi sảnh võ kỹ thì trong tai đã vang lên âm thanh của hệ thống. Hệ thống phát hiện công pháp hoàng cấp hạ phẩm Tật Phong Trảm. Có học hay không? Nghe xong tôi lập tức nhấn xác nhận. Quyển bí kíp Tật Phong Trảm trong tay tôi bỗng dưng biến mất không dấu vết. Đồng thời, một đoạn ký ức tràn vào trong đầu tôi. Tôi ở trong một mật thất, không ngừng vung đao, thanh đao vung lên không biết bao nhiêu ngày đêm. Sự am hiểu của tôi về Tật Phong Trảm cũng không ngừng sâu sắc hơn. Bảng điều khiển ảo trước mặt cũng xảy ra thay đổi. Tôi nhìn vào bảng điều khiển, kinh ngạc không thôi. Chỉ trong vòng 2 giây rưỡi, Tật Phong Trảm đã nhập môn. Phải biết rằng, tôi luyện võ kỹ vốn rất chậm, hệ thống có thể phát hiện công pháp rồi tự động nhập môn. Vậy có phải cũng có thể nâng lên đến tiểu thành, đại thành, thậm chí là viên mãn không? Đồng thời, hệ thống cũng chỉ có thể nhận diện võ kỹ thực sự thuộc về chính tôi. Muốn nâng cấp thì có lẽ phải mua thêm một cuốn nữa. Túi rỗng tuếch, giờ tôi chỉ đành bán viên huyết khí được tặng hôm nay. 2 viên tổng cộng được 22.000. Tiếp đó, tôi dốc sạch túi, trả thẳng để mua Tật Phong Trảm. Anh chàng đứng sau quầy cũng sững người. Anh ơi, võ giả mới chỉ được nhận một lần thôi, lần tiếp theo là phải trả tiền đấy à? Tôi gật đầu, quẹt thẻ thanh toán. Dưới ánh mắt nghi hoặc của anh nhân viên, tôi cầm theo võ kỹ rồi rời đi. Mọi chuyện đúng như tôi tưởng tượng, cách để nâng cấp võ kỹ chính là học nhiều quyển giống nhau. Tiếc là chính quyền nghiêm cấm bất cứ ai tự ý sao chép võ kỹ. Trên mỗi quyển võ kỹ đều có một hệ thống mã hóa và truy vết hoàn chỉnh, cực kỳ nghiêm ngặt. Chỉ cần sao chép là sẽ kích hoạt báo động ngay lập tức. Tôi vừa bước ra khỏi cổng chính, hệ thống đã vang lên thông báo. Hệ thống phát hiện võ kỹ Tật Phong Trảm, có học không? Sau khi tôi xác nhận học, hình nhân nhỏ trong đầu tôi lại một lần nữa tu luyện Tật Phong Trảm. Chẳng mấy chốc, võ kỹ đã tiến đến mức nhập môn. Tôi bình tĩnh lại rồi đi đến phòng quyết đấu. Phí ra sân của võ giả 1 sao là 1.000 một trận. Hệ thống sẽ dựa vào thực lực của võ giả để ghép cặp với hung thú phù hợp.
Nghe xong lời giới thiệu của quản lý đại sảnh, tôi tay cầm trường đao, đứng giữa phòng quyết đấu. Phòng livestream trên sân cũng được mở cùng lúc. Võ giả 1 sao Trần Phàm đối đầu với hung thú gà đột biến. Các netizen trong phòng livestream thấy một tân binh vừa được chứng nhận đã dám đến khiêu chiến. Còn tôi, khi nhìn thấy đối thủ quen thuộc này cũng sững người một chút. Con gà đột biến này to hơn nhiều so với con ở lò mổ. Vừa thấy tôi, con gà đột biến đã đập cánh lao lên tấn công.